Chữ tâm là trái tim, lòng dạ và lương tâm của con người. Mỗi hành động của chúng ta đều xuất phát từ cái tâm. Sự tâm thiện thì suy nghĩ và hành động sẽ theo đúng đạo lý, lẽ phải. Nếu tâm của chúng ta không lành thì sẽ sinh ra tà ý và làm nhiều điều xấu xa, gây ra tội lỗi. Chữ tâm thường được sử dụng để hướng suy nghĩ của con người đến cái thiện. Sự tu thân dưỡng tính, sống một cách tích cực và làm nhiều điều thiện lành. Tâm gian dối thì cuộc sống bất an, tâm ghen ghét thì cuộc sống hận thù, tâm đố kỵ thì sống mất vui, tâm tham lam thì cuộc sống dối trá. Chữ tâm gắn liền với đạo Phật. Nương theo giáo pháp Phật Đà, chữ tâm Phật dạy giúp ta độ đời. Đến bờ giác ngộ thành thơi, xa rời phiền não, cuộc đời an vui. Đức Phật có dạy rằng tất cả chúng ta sinh đều có bản tâm thanh tịnh. Chúng sinh chẳng nhận thấy được vì bị vô minh che lấp. Trích trong kinh Đại Bát Niết Bàn. Ý Phật dạy có nghĩa là tất cả mọi người đều có bản tâm thanh tịnh, trong sáng tròn đầy và vắng lặng. Tuy nhiên vì bị ngoại cảnh bên ngoài chi phối và tác động, nên tâm đó luôn bị dao động. Thành ra tâm trí thường bất an, điên đảo, tạo tội tạo nghiệp trong vòng luân hồi bất diệt. Lời Phật dạy về chữ tâm rằng một khi chỉ một thoáng tâm sân hận khởi lên mà chúng ta không kiềm chế khắc phục được thì lập tức muôn ngàn đau khổ chướng ngại tiếp nối theo sau. Nhất thiết duy tâm tạo. Trong kinh Hoa Nghiêm có viết: nhất thiết duy tâm tạo, tức là mọi việc đều do tâm sinh ra. Tâm là thứ điều khiển và nảy sinh ra mọi lẽ thiện ác, mọi công đức nghiệp báo của một đời người, quyết định con người ấy sẽ sống đời lương thiện hay đời xấu xa, sẽ trở nên hạnh phúc hay đau khổ. Tâm tốt tạo ra thiện hạnh, nghiệp lành, hướng con người tới những việc giản đơn tốt đẹp. Tâm xấu thúc đẩy tham, sân, si. Tất cả những tội lỗi sai lầm mà chúng ta gây ra đều xuất phát từ tâm không trong sáng. Từ trong tâm sẽ dẫn dắt hành động, từ hành động mà tạo ra nhân quả. Lời Phật dạy về chữ tâm nhấn mạnh tới sự tự chủ của mỗi người. Không phải hoàn cảnh, không phải xã hội, không phải cuộc đời đẩy chúng ta tới chân tường, khiến chúng ta rơi vào vòng xoáy oan nghiệt, mà chính tâm mới quyết định tất cả. Thế nên trong Phật giáo mới có những bài kinh sám hối. Sám hối là nhìn lại tâm của mình, chủ động thừa nhận những sai lầm, khởi phát từ trong tâm và cố gắng thay đổi, cải biến để lương tâm trong sáng, xóa sạch những mờ tục trong tâm. Tâm sinh tính và tâm sinh tướng. Tâm tốt thì mọi thứ đều vẹn tròn. Tùy tâm biểu hiện. Trong kinh Thủ Lăng Nghiêm có viết: tùy tâm biểu hiện, tức là mọi sự thiện ác lành dữ đều do tâm biểu hiện ra. Người hành động không tốt, có tính bạo lực thù địch, dối trá, tức là tâm không sáng. Người dịu dàng nho nhã thanh lịch, thật thà là biểu hiện của tấm lòng tốt đẹp. Không có chuyện tâm tốt mà biểu hiện ra xấu, cũng không có trường hợp tâm xấu mà hành động lại tốt đẹp, trừ khi là giả tạo, mà cái gì giả thì sớm muộn cũng bị vạch trần. Tâm và biểu hiện rất nhất quán, có sự tương đồng, tương thông. Vì thế, thông qua hành động của một người có thể thấy tâm tính của người đó. Tam giới tận tâm, tức thị niết bàn. Lời Phật dạy về chữ tâm ghi trong kinh A Hàm có nghĩa là chỉ khi nào tâm sạch ba cõi, không còn tham, sân si, thì mới thấy được niết bàn, cõi cực lạc tiên cảnh. Lòng tham nổi lên, con người sẽ chìm đắm trong dục giới, lúc nào cũng chỉ muốn thỏa mãn lòng tham, sẵn sàng làm tất cả những chuyện xấu xa đồi bại nhất để đạt được mục đích.
mà lòng tham thì vô đáy, không có điểm dừng. Đạt được cái này rồi lại muốn cái kia, nên con người lúc nào cũng vất vả, bôn ba vì những thứ chưa chắc đã thực sự có ý nghĩa. Khi lòng sân hận nổi lên, con người sẽ chìm trong sắc giới, sinh sự bất mãn, tự mình làm khổ mình. Dù không tham, nhưng có sân thì không thể hết khổ, không thể hết buồn, dễ đố kỵ, ghen ghét mà làm việc ác. Khi lòng si nổi lên, ngu dốt u mê tăm tối, không thấy đúng sai, không màng phải trái, không có tâm dẫn đường, dễ mê lầm. Nhất niệm sân tâm khởi, bách vạn chướng môn khai. Một khi tâm niệm tức giận, sân hận khởi lên mà chúng ta không tự kiềm chế, không tự khắc phục, thì trăm ngàn vạn chuyện khó khăn đau khổ, chướng ngại tiếp nối theo sau đó. Tâm dẫn đường hành động, tâm sinh tính cách, tâm làm nên tướng người, nên tâm xấu ắt hẳn bao chuyện thiếu tử tế sẽ diễn ra. Trong Kinh Hoa Nghiêm có viết: nhất thiết duy tâm tạo, tức là mọi việc đều do tâm sinh ra. Tâm là thứ điều khiển và nảy sinh ra mọi lẽ thiện ác, mọi công đức nghiệp báo của một đời người, quyết định con người ấy sẽ sống đời lương thiện hay đời xấu xa, sẽ trở nên hạnh phúc hay đau khổ. Theo quan niệm của nhà Phật thì tâm của chúng ta không tồn tại dưới dạng vật chất, nên không thể nắm bắt được nó. Nhưng không có tâm thì vật chất được coi là vô nghĩa và vô tri, vô giác. Những ý tưởng suy nghĩ trong đầu óc thì gọi là ý, cái nhận thức phân biệt tiềm ẩn bên trong. Làm nhà kho cho ý tưởng có chỗ dựa để nổi lên là thức. Cái bao hàm cả ý và thức được gọi là tâm. Ba từ này đều được hiểu là tâm. Có câu chuyện của Tổ sư Huệ Khả cầu pháp với Ngài Bồ Đề Đạt Ma Tổ sư Thiền Tông. Ngài Huệ Khả hỏi Tổ sư Bồ Đề Đạt Ma rằng: xin hãy an tâm cho con. Tổ trả lời rằng: hãy đưa tâm đây, ta an tâm cho. Huệ Khả thưa: con tìm tâm không được. Tổ trả lời: ta đã an tâm cho ông rồi, như vậy là xong. Quả thật, tâm không thể nắm bắt được, nhưng bảo rằng không có tâm thì cái gì biết được hiện tại đang diễn ra. Tâm thì biết vật, nhưng vật không biết tâm. Nếu vật biết tâm thì vật đã có tâm. Như vậy tâm và vật như thể thống nhất với có mặt trong nhau. Một con người được định nghĩa bao gồm thân và tâm. Trong thuật ngữ Phật học còn gọi là danh và sắc. Bình thường chúng ta chỉ thấy hình sắc, tức là thân thể, không thấy được tâm tư, nhưng có thể cảm nhận được tình cảm. Khi căn môn, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý tiếp xúc với trần cảnh là các đối tượng tương ứng với mỗi giác quan, thì tâm thức sinh khởi để chế tác các thông tin đã ghi nhận được. Tâm là gốc của thân. Tâm có yên thì gốc mới vững vàng. Thân thể này sở dĩ bệnh hoạn là do tâm bị vô minh che lấp. Muốn thân này khỏe mạnh, ít bệnh hoạn, chúng ta chỉ cần nỗ lực làm cho tâm lặng lẽ, sáng trong. Tâm tham lam ích kỷ, giận hờn trách móc, ganh ghét, tật đố, cuồng si điên dại và lo lắng sợ hãi, tất nhiên làm cho thân thêm bệnh hoạn, vì tâm đã bị vẩn đục. Với Phật giáo, tâm là chuyển nghiệp, là sửa mình để thay đổi số phận theo chiều hướng tích cực, nhằm đạt tới cứu cánh là giải thoát. Như vậy, tâm là một thế giới cần khám phá hơn bất cứ điều gì khác. Nhưng bằng trực quan chúng ta không thấy, không biết và không hiểu được cái tâm, mà phải suy luận thông qua những hiệu ứng mà nó đem lại. Nhục đoàn tâm, trái tim thịt. Ví dụ, hễ Bồ Tát nghe tiếng bọn người ác ngoại đạo đem lời gièm pha phá hủy Phật giáo, dường như 300 mũi giáo đâm vào tâm mình.
Bồ Tát Giới Kinh. Tinh yếu tâm, chỗ kín mật chỉ cái tinh hoa, cốt tủy. Ví dụ, Phật Pháp lấy tâm làm gốc, lấy thân và khẩu làm ngọn. Long Thọ Bồ Tát. Kiên thực tâm là cái tâm không hư vọng, cũng gọi là chân tâm. Chỉ cái tính giác ngộ tuyệt đối bất biến vốn sẵn có của mỗi người chúng ta, đó là Phật tính. Ví dụ, căn bản của sanh tử luân hồi là vọng tâm, căn bản của Bồ Đề Niết Bàn là chân tâm. Kinh Thủ Lăng Nghiêm. Liễu biệt tâm gồm 6 thức đầu trong 8 thức, tức là 5 thức giác quan và ý thức. Căn cứ phát sinh của chúng là giác quan, thần kinh hệ và não bộ, có tác dụng với ngoại cảnh bên ngoài và phân biệt nhận thức chúng. Tâm buồn cảnh được vui sao, tâm an thì cảnh ngộ nào cũng an. Tư lượng tâm, thức thứ 7 trong 8 thức, bản chất của nó là suy tính. Nó được xem là một lĩnh vực của tâm mà người ta không thể điều khiển một cách có chủ ý, thường làm phát sinh mâu thuẫn trong những quyết định tâm thức mà không ngừng chấp dính vào bản ngã. Tập khởi tâm, chứa đựng mọi kinh nghiệm của đời sống mỗi con người và nguồn gốc tất cả các hiện tượng tinh thần, là căn nguyên của mọi hoạt động nhận thức, hoạt động tâm lý, là nơi lưu trữ những hạt giống sinh ra muôn sự muôn vật, hữu hình hay vô hình. Lời Phật dạy về chữ tâm: tùy tâm biến hiện. Trích Kinh Thủ Lăng Nghiêm. Theo Đức Phật, mọi sự việc trên thế gian này dù tốt hay xấu, đúng hay sai, lành hay dữ, phải hay trái, có được hay không, đều là do vọng tâm của con người biến hiện ra cả. Sự cảm thị của tâm sẽ tùy thuộc vào từng cá nhân, không ai giống ai cả, không phải lúc nào cũng giống nhau, và không phải nơi nào cũng giống với nhau. Có câu: tâm buồn cảnh được vui sao, tâm an thì cảnh ngộ nào cũng an. Cùng một cảnh như vậy, nhưng tâm tư phiền muộn, thì liệu chăng chúng ta có thấy cảnh vui không? Còn khi tâm trạng hân hoan, dù cây khô trụi lá, cảnh vẫn đẹp tươi như thường. Cùng một câu chuyện, chúng ta ưa thích thì cho là đúng, ngược lại không ưa liền cho là sai. Cái tâm sanh diệt, thay đổi bất thường như vậy không phải là cái tâm chân thực của chúng ta. Đức Phật dạy rằng, căn bản của sanh tử luân hồi là vọng tâm, căn bản của Bồ Đề Niết Bàn là chân tâm. Có nghĩa là chúng ta mỗi ngày luôn sống với vọng tâm, luôn thay đổi, có lúc buồn giàu, có lúc vui vẻ, có lúc thương, có lúc ghét, có khen có chê, có ca ngợi, có phê phán. Bản tâm thanh tịnh hay chân tâm thường là tâm vĩnh hằng, vĩnh viễn và luôn hiện hữu trong mỗi con người. Chỉ có tham lam, sân hận, si mê mới có sinh có diệt mà thôi. Vọng tâm. Chẳng hạn như khi gặp chuyện bất như ý, tâm liền khởi sanh bực tức oán giận. Lúc đó chúng ta quên mất bản tâm thanh tịnh của mình, tức là quên mất mình là ai. Chỉ biết tức tức giận giận. Lâu sau nguôi dần, tâm trở lại trạng thái bình thường, tâm sân hận diệt đi, không còn nữa. Sanh diệt có nghĩa là như vậy. Khi có tâm từ và từ bi, con người sẽ dễ cảm thông với người khác hơn. Do vậy mà có thể làm giảm nhẹ bớt tâm tức giận, tâm sân hận. Khi có tâm hỷ và tâm xả, con người sẽ giảm bớt được tâm ghen tị, tâm đố kỵ, tâm hơn thua và tâm cố chấp. Cho đến khi nào mà tư vô lượng tâm của bạn tròn đầy, vọng tâm tan biến, thì tâm ý của bạn sẽ trở nên an nhiên tự tại hơn. Từ đó chân tâm sẽ xuất hiện. Trong tâm khởi niệm, nếu giác kịp thời, liền biết không theo, đó là chân tâm. Trong tâm khởi niệm, nếu còn mê muội không giác kịp thời, liền theo niệm đó trở thành vọng tâm. Điều đáng quan trọng không phải là vọng tâm thay đổi bất chợt, mà chính là cái chân tâm, không sanh không diệt,
không dơ không sạch, không tăng không giảm của tất cả chúng ta vậy. Con người chúng ta có thể nhận biết được mọi sự việc bên ngoài khi mắt nhìn thấy, nhưng lại không thể nhận biết được những sự việc trong tâm trí. Khi cái tâm ý của ta điên đảo dẫn đến tạo nghiệp là nguyên nhân chính khiến chúng ta cuốn vào vòng sinh tử luân hồi. Một số người cho rằng thân là thật và quan trọng hơn hết. Ngược lại, Phật cho rằng tâm ý là quan trọng, bởi vì ý suy nghĩ rồi miệng mới nói năng, thân mới hành động. Cho nên Đức Phật nói tâm là chủ, tâm tạo tất cả. Tu hành chính yếu là tu ngay nơi thân, miệng, ý. Trong đó ý là chính, vì nguồn gốc nghiệp tội của chúng ta phát xuất từ tâm ý. Nếu người nào dẫn tâm vào ác pháp thì sự đau khổ sẽ không bao giờ mất. Nó luôn luôn như chiếc xe theo vật kéo. Phước còn thì chưa thấy tai họa, đến khi phước hết thì họa khổ sẽ đến liền. Tâm tư ô nhiễm, tức là tâm ác, sẽ làm khổ mình, khổ người và khổ chúng sanh. Theo kinh Pháp Cú, tâm dẫn đầu các pháp, tâm làm chủ, tâm tạo. Nếu với tâm ô nhiễm, nói lên hay hành động, khổ não sẽ theo ta. Lời Phật dạy, tâm làm chủ, tức là nói đến cái biết của con người trong việc xác định tâm làm chủ tạo ra các nghiệp tốt hay xấu. Nếu biết cách vận dụng, tâm chúng ta sẽ thoát khỏi nỗi khổ luân hồi sinh tử, bằng không sẽ sống trong đau khổ, lầm mê. Khi tâm của chúng ta suy nghĩ chân chính thì mới phát sinh ra những hành động tốt đẹp được. Nếu tâm suy nghĩ tà thì sẽ gây ra những hành động xấu và tội lỗi. Do vậy, thân của chúng ta hành động tốt hay xấu đều do cái tâm của mình chủ động điều hành. Chính vì vậy, cái tâm của mỗi con người là quan trọng hơn hết. Nếu không có tâm thì coi như thân thể này là phế bỏ. Tâm suy nghĩ chân chính rồi mới phát sinh ra hành động tốt đẹp. Tâm suy nghĩ tà thì phát sinh ra những hành động xấu ác. Vậy thân này hành động tốt hay xấu đều do tâm chủ động điều hành, nên tâm là quan trọng hơn hết. Không có tâm, thân này như phế bỏ. Trong Kinh Đại Tập, Đức Phật dạy về chữ tâm. Nếu thường xuyên giữ được chánh niệm, tâm không loạn động, dứt trừ được phiền não, thì chẳng bao lâu đắc thành quả vô lượng Bồ Đề. Người tu tập phải luôn luôn quan sát tâm chính mình, giữ gìn chánh niệm. Khi vọng tâm, vọng tưởng, vọng thức, vọng niệm khởi lên, liền biết không theo. Khi có tâm từ và tâm bi, chúng ta sẽ dễ cảm thông với muôn loài. Do đó, tâm giận tức, tâm sân hận có thể giảm bớt đi. Khi có tâm hỷ và tâm xả, chúng ta sẽ bớt được cái tâm ganh tị, tâm đố kỵ, tâm hơn thua, tâm cố chấp. Cho đến khi từ vô lượng tâm tròn đầy, vọng tâm tan biến, tâm ý trở nên an nhiên tự tại, chân tâm biểu hiện. Nhờ đó tâm được an nhiên tự tại, không loạn động, dứt trừ được phiền não. Nhờ công tu tập đó, chẳng bao lâu đắc thành quả vô thượng Bồ Đề. Thọ nhiều thì khổ nhiều, chấp nhiều thì mệt nhiều, buông xả thì thanh thản, tha thứ thì thư thái. Tuy chuyện rất đơn giản, thực hành không dễ dàng, nhưng không phải bất khả. Chữ tâm tạo nên cuộc đời. Sống ở đời có thể không có tiền, không có tài, nhưng nhất định phải có tâm. Hiểu rõ lời Phật dạy về chữ tâm sẽ giúp mỗi chúng ta thức tỉnh. Gieo chữ tâm tốt sẽ nhận được trái ngọt. Cuộc sống của ta sẽ trở nên đơn giản nhẹ nhàng, bình dị và hạnh phúc hơn. Ngược lại, những người luôn mang những tâm xấu xa, nghi kỵ đến mọi nơi thì sống trong tiền bạc nhung lụa cũng chẳng thể vui vẻ, hạnh phúc được. Do vậy, mỗi người hãy luôn giữ cho mình một chữ tâm thiện lành và trong sáng.